phận nhớ những ngày không có em nghe em buồn lòng. Tìm những chiếc điện thoại danh bạ chẳng còn tên nhau. Bao yêu thương kia giờ cũng đã cũ. Thanh xuân em trao hết cho người. Bao nhiêu lúc nhà, bao nhiêu hy vọng em trao hết. Cảm ơn em đã rời xa anh, để anh biết không gì là mãi mãi. Cảm ơn em đã buông vòng tay, để anh thấy anh kiên cường hơn anh muộn nành. Sao em vô tình anh quá em ơi. Bao nhiêu năm rồi ta vẫn chơi bời. Để tìm lại một chút hương thơm, để tìm lại một chút ngây ngô. Đợi chờ ai, đợi chờ ai. Bên kia sông buồn sương lắng em ơi. Con tim đau lòng đau lắm em ơi. Tìm lại một chút ngây ngô, tìm lại một chút ngây thơ. Đây là cái ổ điện nha, đây rất nhiều con búp bê nha mày. Đấy, đây là bé Hello Kitty. Mình cứ đi loanh quanh trong căn phòng nhỏ, để những điều giờ đây đôi ta phải đành lìa xa nhân thế. Em có hiểu rằng vì sao anh lại là như thế? Cũng bởi vì em cũng đã mãi xa tôi thật rồi em ơi. Mình dẫn một cái này vừa ở trần nó cứ dính nhầm nhớp anh em ạ. Để thì sau khi quay video này, mình sẽ đi xuống kia và hát tặng anh em một bản tình ca. Bản tình ca buồn, rất buồn, buồn lắm em ơi. Nhưng anh không biết tại vì sao, không biết làm vì sao cho em hiểu được rằng anh vẫn yêu anh như ngày xưa. Chẳng cần có em ở bên cạnh anh, là những nỗi buồn em trao hết đi. Thì những nỗi nhớ nào ở đây, vì sao em lỡ yêu thương được tôi. Như em vẫn còn yêu anh. Vì lúc đôi môi em đã trao, là lúc anh thấy anh cô đơn lẻ loi. Và tháng năm dài đã dừng đi qua. Thì mình cầm điện thoại rất mỏi tay. Em đâu biết em đâu gì sai. Vì anh biết anh đã thương em như cái cách em đã từng nói. Vì thời gian đã chứng minh được em là điều duy nhất em với người ta. Chẳng tha thiết chi khi em ở đây còn mãi. Mình thì mình không biết là mình được bao nhiêu video, thì mình sẽ chỉ hát đến đây và hát đến khi mà nó quay xong thì thôi anh em nhé. Bye bye anh em. Giờ mình sẽ đeo kính vào nhé. Mình đeo kính vào để nó đẹp trai hơn. Ok anh em.